28 này, what aspect of traditional fuels are they going to address? Là về cái khía cạnh gì của traditional fuels, của những cái năng lượng truyền thống mà họ muốn giải quyết. Thì A, how to avoid fossil fuels from being depleted. Làm thế nào để mà tránh không cho cái fossil fuel, những cái năng lượng truyền thống này, những năng lượng hóa thạch này nó bị cạn kiệt. Depleted ở đây bằng với từ như kiểu là hết, run out. B, the possible future of traditional resources, là những cái tương lai có thể xảy ra đối với các loại năng lượng truyền thống là gì. Và C này, how to prevent pollution from traditional resources, làm thế nào để mà ngăn chặn được cái sự ô nhiễm của những nguồn tài nguyên trong truyền thống, đúng không ạ? Và 29 này, what does Greg là giọng nam đúng không ạ, say about nuclear plants. Bạn Greg này, bạn sẽ nói gì về những cái plants ở đây là gì ạ? Đấy không phải là cái cây đúng không, mà là những cái nhà máy sản xuất điện nhé, nhà máy sản xuất điện hạt nhân. A, they are cleaner, less expensive than fossil fuel, là sạch hơn này và rẻ hơn so với fossil fuel đúng không ạ? The best way to fight climate change, là cách tốt nhất để có thể chống lại biến đổi khí hậu. C, few people think they are safe. Few có nghĩa là đồng nghĩa với từ mang một câu phủ định nhé. Có rất ít người nghĩ là chúng an toàn. Hoặc có thể nói là people think they are unsafe. Có thể sử dụng một câu gọi là các bạn có thể kiểu như là tương đồng với câu như vậy. Mọi người nghĩ là nó sẽ không an toàn. Rất ít người nghĩ là nó an toàn. Câu hỏi số 28 thì chúng ta có keyword là aspect of traditional fuels. Cái vấn đề gì, khía cạnh gì về traditional fuels mà họ sẽ chuẩn bị nói đến, họ sẽ đề cập đến đúng không ạ? Chúng ta sẽ nghe tiếp nhé. Well, I think we can also include comparisons between clean energy and traditional energy resources like coal, oil and natural gas. Maybe we can look into the prospect of these conventional sources of energy. The rising cost of fossil fuels and the threat of climate change is a concern to many. Rồi, bạn ấy nói gì đấy ạ? Bạn Greg là bạn sẽ đưa ra đáp án cho câu số 28 này. Và bạn Syria bạn nói là totally, là mình hoàn toàn đồng ý với ý của bạn bạn Greg thôi. Bạn Greg bạn nói gì này? Maybe we can look into the prospect of these conventional sources of energy. Thì cái từ prospect bằng với từ the future of something, là cái tương lai, là cái tiềm năng của cái gì đấy. Conventional bằng với traditional sources of energy. Thế thì bạn nói là chúng ta có thể nhìn vào những cái khía cạnh về tương lai đúng không ạ? Thì nó sẽ bằng với từ gì đấy ạ? Bằng với từ đáp án B đúng không ạ? The possible future và traditional resources thì paraphrase thành chữ conventional sources of energy ở bên này. Vậy thì đáp án B là một đáp án đúng, nhưng mà khó nghe đúng không ạ? Bởi vì chúng ta có thể rất là ít bạn biết cái nghĩa của từ prospect bằng với từ possible future. Nhưng thế thì chúng ta có thể nhìn sang là có một cái tip chúng ta đã áp dụng rồi, là ở đây người ta nhắc đến key trước này, và đáp án A và C cùng một lúc được nhắc đến. Vậy thì suy ra A và C sai. The rising cost of fossil fuels thì ở trong này chưa nói đến đúng không ạ? Rồi the threat of climate change. Climate change thì bằng với từ gần như là bằng với từ pollution. Rồi, ở dưới này thì có bạn Syria, bạn ấy nhắc đến hai đáp án còn lại. Đây chúng ta sẽ nghe ở dưới này nhé. Traditional resources will deplete eventually. Renewable energy currently makes up less than 2% of the world's primary energy supply, and although growing very rapidly, it is not on course to fill the fossil fuel gap. Nuclear energy. Ở đây thì bạn Syria, bạn ấy đưa ra các thông tin của những câu còn lại này, đó là these traditional resources, những cái nguồn nhiên liệu này thì làm sao will deplete eventually, sẽ bắt đầu bị hết sạch đúng không ạ? Nhưng mà ở trên này là bạn Greg bạn nói là maybe we can look into something, và bạn ấy totally là bạn ấy đồng ý rồi. Thì ở dưới này là bạn ấy chỉ đưa ra những cái ý kiến khác thôi, chứ không phải là sẽ giải quyết những cái vấn đề này, được chưa? Thì ở đây chỉ bạn ấy nhắc thêm những cái option khác để cho chúng ta bị nhiễu thôi, chứ còn sẽ không phải là đáp án đúng nữa, bởi vì là không có Greg đồng ý mà, chỉ là bạn Sierra bạn ấy nói ra thôi. Thì câu A được nhắc đến nhưng không trả lời cho câu hỏi nhé, tức là không là cái mà they going to address, được chưa nhỉ? Ở đây thì bạn nói là những cái nguyên liệu truyền thống này sẽ bị hết sạch bằng với đáp án A đúng không ạ? A được paraphrase gần như là đúng bởi vì giữ nguyên lại những từ như fossil fuel này, from being depleted, nhưng mà không có từ avoid them from being deleted, và cũng không nói là cái này là cái các bạn sẽ định mention trong bài. Vậy thì A sẽ là một đáp án sai. Cái chỗ sorry các bạn, cái B này là các bạn sẽ đánh dấu tích đúng nhá, chứ không phải là đánh dấu nhân sai nhá. Rồi gì nữa nhỉ? Renewable.
Ở đây thì bạn nói là có liên quan gì đến cái prevent pollution không ạ? Chúng ta thấy là ở đây thì các bạn ấy cũng không nhắc đến cái phần prevent pollution. Không có đúng không? Fossil fuel gap. Có một cái phần pollution này gần như là cái từ the threat of climate change là ở trên này. Is a concern to many là liên quan đến lo lắng cho nhiều người. Nó cũng nhắc đến gần như nhắc đến thôi. Chứ cũng không hẳn là đáp án C. Đáp án C ở đây là một câu not given. Các bạn sẽ thấy là hầu như hai bạn này không nhắc đến đáp án C này. Tiếp theo mình sẽ nghe đến câu 29 này. What does Greg say about nuclear plants? Nhắc gì đến những cái năng lượng hạt nhân nhá, những nhà máy sản xuất hạt nhân. Is another type of energy we ought to mention. Nuclear power plants can produce dependent power constantly and release far less greenhouse gases than other traditional power plants. But most people feel that this type of energy is unsafe because radiation isn't easily dealt with, especially in nuclear waste and maintenance materials. Alright, rồi bây giờ chúng ta sẽ xem bạn Greg bạn nói gì này. Nuclear energy là một loại khác mà chúng ta nên ought to mention là nên đề cập đến đúng không ạ? Nuclear power plants can produce dependable power. Tức là loại năng lượng mà chúng ta có thể sử dụng được, nó không bị thay đổi đi do là nó bị hết hay là bị không có nguồn cung đấy chẳng hạn, thì gọi là dependable power. Constantly, có thể sản xuất ra những cái nguồn năng lượng liên tục đúng không ạ? Constantly and release far less greenhouse gases than other traditional power plants. Và có thể xả ra ít cái khí thải nhà kính hơn là với những cái nguyên liệu truyền thống, những cái nhà máy sản xuất nhiên liệu truyền thống kia. Thì cái câu này nó gần như là bằng với từ cleaner đúng không ạ? Vì nó really far less greenhouse gases than fossil fuel. Nhưng mà chúng ta lại cũng không có thông tin liên quan đến là less expensive, không có rẻ hơn. Thế thì câu A là một câu not given nhá, vì nó không có tất cả các chunk này. Và đây thì chỉ đơn giản là bạn ấy nói là nó có thể sản xuất ra cái gì và bạn ấy chưa nói đến ý của bạn ấy là cái gì, đúng không? Và đơn giản là chỉ vì không có cái chunk less expensive nên các bạn sẽ không thể check được đáp án A là đáp án đúng. Thế còn câu đằng sau bạn nói là but và sau but này sẽ là đáp án đúng của chúng ta đúng không ạ? Nhưng mà làm sao? Most people feel that thì hầu hết mọi người lại nghĩ rằng là cái gì? Thì cũng đây chính là cái mà bạn ấy đã rút ra được, nói ra được về nuclear plants. Là this type of energy is unsafe. Thì unsafe nó là gì ạ? Bằng với từ đây, safe là cái từ này đúng không? Nhưng mà ở đây người ta sử dụng few people thì nó cũng gần như là people think that they are unsafe bằng với